Chày cối của máy 503 nhá. Đây à, khách đặt này, chày cối oval này, chày cối tròn này, phía 9 này, chày cối oval và chày cối tròn nhá. Máy CNC của Trung Quốc 503 nhá. Ai có nhu cầu thì liên hệ nhá. Máy này Hồng Anh đã cấp cho khách hàng. Bây giờ khách hàng mua chày cối